Tôi rất cần để cơ quan chức năng vào cuộc để mà xác minh làm rõ những vấn đề có liên quan đến chùa Thiền Tông Tân Diệu mà Đài Truyền hình Long An và Công an Long An đã đưa tin sai sự thật, khiến quần chúng nhân dân hoang mang, làm mất an ninh trật tự xã hội, ảnh hưởng tới uy tín của Đảng và Nhà nước. Tôi tên là Trần Thúy Hằng, 70 tuổi. Tôi sinh sống ở thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình. Trước đây tôi là sĩ quan ngành y, công tác trong quân đội gần 30 năm. Nay đã về hưu và là cựu chiến binh Việt Nam. Qua xem cái bộ phim truyền hình Long An TV là kênh YouTube chính thức của Đài Phát thanh và Truyền hình Long An, với cái tiêu đề là sự thật nơi tự xưng là chùa Thiền Tông Tân Diệu. Thì cái phim truyền hình Long An này đưa lên thì theo tôi là hoàn toàn xuyên tạc sự thật về chùa Thiền Tông Tân Diệu tỉnh Long An này. Vì cái sự thật tôi được biết đến thì rất là rõ ràng hai nội dung mà Đài Truyền hình Long An và Công an Long An đã đưa tin sai sự thật về chùa Thiền Tông Tân Diệu. Nội dung thứ nhất là chùa Thiền Tông Tân Diệu và ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu là không thực hiện đúng theo pháp luật của nhà nước cũng như là hiến chương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Nội dung thứ hai tôi thấy cũng không đúng sự thật, đó là các cái vị lãnh đạo của Giáo hội Phật giáo Việt Nam dùng những cái lời lẽ xúc phạm mà đến cái cá nhân ông Nguyễn Công Nhân là người đã biên soạn và viết ra 11 quyển sách nói về Thiền Tông. Chùa Thiền Tông Tân Diệu là do bố mẹ ông cho, mà hiện nay là vẫn còn giấy tờ về quyền sử dụng đất cũng như là giấy phép được xây dựng rất là rõ ràng. Chùa này thì với hai cái mục đích là để nuôi chiến sĩ cách mạng và để công bố cái tập huyền ký của Đức Phật bí mật truyền theo dòng Thiền Tông. Các nhà khoa học, các cái nhà trí thức, các nhà vật lý học là người ta đều cho rằng là đây là tinh hoa của nhân loại. Đến năm 1960 thì thiền gia soạn giả Nguyễn Nhân lấy cái ngôi chùa này để mà nuôi chiến sĩ cách mạng, thì gồm có 67 người và hiện nay thì có những người còn đang sống. Đấy. Đến năm 1975 khi đất nước hoàn toàn thống nhất thì soạn giả Nguyễn Nhân thì có xin phép chính quyền để tu sửa lại cái ngôi chùa này theo cái phong cách của Thiền Tông và cũng đã gia nhập chùa là thành viên của Giáo hội Phật giáo Việt Nam để mà có cái nơi để mà phổ biến và công bố cái tập huyền ký này. Vì chưa đến cái ngày mà công bố huyền ký thì ông Nguyễn Công Nhân thì có đơn đề nghị với Giáo hội Phật giáo Việt Nam liên huyện Đức Hòa, Đức Huệ lúc đó là cử sư về để trụ trì chùa. Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam của huyện Đức Hòa đây thì cũng cử 8 vị sư về chủ trì cái chùa này. Nhưng mà trong suốt 40 năm, 8 vị sư này vì chủ trì chùa này thì là không có dạy giáo lý về đạo Phật Thiền Tông, mà lại còn nói rằng là chùa này nhỏ bé quá và không có tương lai. Cho nên là các cái quý sư này đều tự bỏ chùa ra đi. Năm 2006 thì ông Nguyễn Công Nhân thì có xin phép chính quyền là để sửa chữa, để trùng tu lại cái ngôi chùa này. Đến 2012 khi hoàn thành xong Thiền Tông Phật Đài thì có đơn xin các cái cấp chính quyền của địa phương và Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An đó thì là được tổ chức cái lễ lạc thành Thiền Tông Phật Đài và an vị tôn tượng Phật Thích Ca Mâu Ni. Năm 2016 thì ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu là rất vinh dự được đón nhận cái giấy phép để giải đáp Thiền Tông do Ủy ban Nhân dân xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa và Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An là cấp phép đàng hoàng và theo huyền ký của Đức Phật để giúp cho mọi người dân là không mê tín dị đoan. Thì cái tập huyền ký này phải được công bố ra. Thế thì soạn giả Nguyễn Nhân thì cũng xin phép để công bố cái huyền ký này ra thì cũng được chính quyền 3 cấp của tỉnh Long An và 2 cấp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh cấp phép cho công bố cái huyền ký. Và huyền ký này được công bố chính thức vào ngày 14 tháng 5 năm 2017. Có rất nhiều các cái cơ quan chính quyền địa phương cũng như là trong nước là đến dự, và rồi thì các cái truyền hình, có cả Giáo hội Phật giáo tỉnh, rồi các cơ quan báo đài, truyền hình và nhân dân đến tham dự. Tiếp theo là giới thiệu thành phần đại biểu tham dự buổi lễ ngày hôm nay. Chúng tôi xin trân trọng được giới thiệu về phía Giáo hội Phật giáo Việt Nam gồm có sự tham gia của Đại Đức Thích Chánh Hòa, đại diện Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam liên huyện Đức Hòa, Đức Huệ, Đại Đức Thích Chấn Học,
chùa Bảo Quang Tự, Đà Lạt, Phật giáo. Về phía lãnh đạo chính quyền có sự tham dự của ông Nguyễn Văn Lâu, Chủ tịch Mặt trận Ủy ban Nhân dân xã Tân Mỹ, ông Hồ Cư, Phó phòng Nội vụ huyện Đức Hòa. Về phía báo đài có sự tham dự của nhà báo Nguyễn Thúy Nga, Đài Truyền hình Trung ương, báo Sài Gòn Giải Phóng, báo Lao động Xã hội, báo Pháp luật Xã hội, báo Du lịch, báo Điện tử Dân sinh, báo Doanh nhân đương thời, báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh, báo Mekong, báo Việt Nam Media, báo Gia đình Việt Nam, báo Người Lao động, báo Khoa học Phổ thông và tạp chí Pháp luật Việt Nam. Ngoài ra thì chùa cũng được Đài Truyền hình Việt Nam, VTV1, VTV4, rồi HTV9 đưa tin và có dựng 2 bộ phim. Tháng 5 năm 2019 thì Ban Quản trị chùa thì có đơn gửi cho Hòa Thượng Thích Phổ Tuệ là Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam lúc bấy giờ, và đơn gửi cho Ban Tôn giáo Chính phủ, rồi Ban Tôn giáo tỉnh xác nhận cho chùa Thiền Tông Tân Diệu không còn là thành viên của Giáo hội Phật giáo Việt Nam nữa, để là chính quyền xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An là cấp phép hoạt động theo luật tín ngưỡng tôn giáo để mà chùa Thiền Tông Tân Diệu là phổ biến ra cái tinh hoa của đạo Phật. Như vậy thì theo tôi thì chùa Thiền Tông Tân Diệu cùng với lại Ban Quản trị chùa và soạn giả Nguyễn Nhân thì làm đúng quy trình, đúng quy định của pháp luật, và tất cả đều được chính quyền địa phương và Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh đồng ý cấp phép. Và Ban Quản trị chùa thì cũng đều là hợp tác rất là tích cực trong các cái công việc như vậy. Thế mà làm sao truyền hình Long An, công an Long An thì lại đưa tin là xuyên tạc cái sự thật không đúng như vậy. Còn nói rằng là thứ nhất là ông Nguyễn Công Nhân là tự ý chiếm giữ, rồi tự ý tiếp quản chùa và tự đổi tên chùa thành chùa Thiền Tông Tân Diệu. Còn nói là nhiều tăng ni cử về đây để chủ trì cái ngôi chùa này thì ông Nguyễn Công Nhân và nhóm người ở đây là gây khó khăn. Cái điều này tôi thấy không đúng sự thật. Ngoài ra lại còn nói ông Nguyễn Công Nhân là tự xưng là viện chủ, không đúng với lại hiến chương của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Thứ ba nữa là ông Nguyễn Công Nhân là tự ý tu sửa chùa Thiền Tông Tân Diệu mà không xin phép. Thứ tư còn nói rằng là chùa Thiền Tông Tân Diệu này là tụ tập đông người trong và ngoài tỉnh, là tổ chức sinh hoạt trái phép, rồi tổ chức giải đáp thiền tông là không đúng với lại luật pháp và vi phạm vào cái hiến chương của Giáo hội Phật giáo Việt Nam, không đúng với lại luật tôn giáo bây giờ. Thì tôi thấy rằng là cái điều này là hoàn toàn là không đúng. Thứ năm nữa là còn cho rằng ông Nguyễn Công Nhân còn là có cái thái độ là bất hợp tác, còn có đơn yêu sách với lại Giáo hội Phật giáo Việt Nam và thông báo là ly khai chùa Thiền Tông Tân Diệu ra khỏi Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Thật sự là tôi thấy rất bức xúc là Đài Truyền hình Long An và Công an Long An để đưa tin này là hoàn toàn sai sự thật, còn xuyên tạc sự thật và đồng thời bóp méo sự thật, không hiểu rằng là với cái mục đích gì. Và khi đưa tin như thế này thì Sở Thông tin Truyền thông và Ban Tuyên giáo tỉnh Long An là có kiểm chứng trước khi đưa cái thông tin này lên đài phát thanh truyền hình hay không. Nội dung thứ hai tức là vấn đề mà các cái vị lãnh đạo trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã dùng những lời nói xúc phạm đến cá nhân ông Nguyễn Công Nhân, chính là cái người đã biên soạn và viết ra 11 quyển sách Thiền tông này. Năm 1958 thì Thiền sư Ni Đức Thảo có trao cho ông Nguyễn Nhân cái tập huyền ký này, và bà có nói như thế này, tức là 50 năm sau thì con phải viết ra sách nói về pháp môn thiền tông học này. Và điều thứ hai bà dặn tức là phải xin phép nhà xuất bản để mà xuất bản cho nó hợp pháp. Và điều thứ ba bà có dặn rằng là con tuần tự viết ra có đầu có đuôi về cái pháp môn thiền tông học này để cho độc giả người ta dễ hiểu. Và khi mà sách đã được xuất bản được 10 năm, có nhiều độc giả đã được hiểu thì con phải xin phép Ban Tôn giáo và Giáo hội Phật giáo địa phương để công bố cái tập huyền ký này ra, để cho cái thứ nhất là pháp môn thiền tông học này là của Đức Phật, là dạy cho ai cũng phải biết sự thật. Cái điều thứ hai tức là những cái vị tu theo đạo Phật vị nào có tu sai thì vị đó phải tự sửa lại.
Và tập huyền ký này thì Đức Phật là hoàn toàn không thể giảng ở thời Đức Phật được, bởi vì thời của Ngài là thời Đồ Đồng. Cho nên là phải bí mật truyền qua 36 vị tổ, trong đó thì có 3 vị tổ của Việt Nam, đó là vị vua Trần Nhân Tông, là tổ thứ 34 của Thiền Tông, đã nhận được cái tập huyền ký này và ông đã tu thành Phật, là Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Và Phật Hoàng Trần Nhân Tông có truyền lại cho 2 vị tổ nữa là tổ Pháp Loa và tổ Huyền Quang. Trước khi mà công bố cái tập huyền ký này ra thì ông Nguyễn Nhân cũng đã viết ra 11 quyển sách trình bày rất là rõ ràng về pháp môn Thiền Tông học này, được 2 nhà xuất bản cấp phép rất là đàng hoàng. Nếu mà đọc hết 11 quyển sách này thì Đức Phật gọi là mới giác ngộ, tức là mới hiểu biết được tất cả các sự thật khắp trên càn khôn vũ trụ này. Tập huyền ký này Đức Phật dạy rất là rõ ràng, rất là thực tế và rất là khoa học, mà các nhà khoa học, các nhà vật lý học và các nhà trí thức đều cho là tinh hoa của nhân loại. Vậy tại sao mà truyền hình Long An lại đưa tin là sai sự thật về chùa Thiền Tông Tân Diệu như vậy? Đặc biệt là các cái vị lãnh đạo trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam như Đại Đức Thích Minh Trí, rồi thì Hòa thượng Thích Tâm Đức, rồi Hòa thượng Thích Minh Thiện lại dùng những cái lời lẽ xúc phạm tới soạn giả Nguyễn Nhân, là ông cụ hiện nay là đã 86 tuổi, còn nhận xét, còn đưa ra lời nói là ông Nguyễn Nhân là có cái sự hiểu biết tâm thần về Phật Pháp, và nói rằng là ông Nguyễn Nhân là viết ra 11 quyển sách này là mục đích là để truyền bá cái giáo lý Thiền Tông mà do ông sáng lập ra. Những cái sách này là một cái sự ngụy tạo trắng trợn, xuyên tạc Đức Phật, rồi bịa đặt lời chư tổ, không đúng với lại cái kinh điển của Phật giáo. Tôi thấy cái này hoàn toàn là không đúng sự thật. Các vị còn cho rằng là ông Nguyễn Nhân là không dẫn chứng được cái huyền ký này là xuất phát từ đâu, trong kinh điển nào của Phật giáo, còn bài xích các cái truyền thống tu tập của Phật giáo Việt Nam. Tôi rất cần cơ quan chức năng vào cuộc để mà xác minh làm rõ những vấn đề có liên quan đến chùa Thiền Tông Tân Diệu mà đài truyền hình Long An và công an Long An đã đưa tin sai sự thật, khiến quần chúng nhân dân hoang mang, làm mất an ninh trật tự xã hội, ảnh hưởng tới uy tín của Đảng và Nhà nước. Xin cảm ơn.